Có xe tiếng âm thanh đông đúc của sự di chuyển phố xá. Nghe nó rất là dịu. Mình sẽ không thể nào biết trước được là cái điều gì nó sẽ xảy đến, cái âm thanh hay hình ảnh gì nó sẽ xảy đến, mà mình sẽ phải đi theo nhân vật, và cái nhân vật của mình chính là âm thanh Hà Nội. Dự án của mình nó tên là Hành trình âm thanh. Với cá nhân mình thì là từ nhà mình vào trong nội đô và vòng quanh các khu phố của Hà Nội. Còn của bản thân tác phẩm, mình nghĩ là cái hành trình của nó không có điểm đầu, không có điểm kết thúc. Thật ra mình cũng hơi ngại gọi cái của mình là tác phẩm. Nó giống như những cái bản thử nghiệm, bản demo hơn. Thử nghiệm ấy đưa Nguyễn Đức Huy đến với những âm thanh giản dị nhất của Hà Nội. Còn những âm thanh này lại đưa Nguyễn Đức Huy đến với chúng tôi, một cậu sinh viên mỹ thuật tròn 20 tuổi, với một tác phẩm về Hà Nội. Không phải là về hội họa, mà lại về âm thanh. Đầy kỳ lạ, nhưng cũng rất gần gũi. Không ai trong chúng tôi, những người thực hiện phóng sự này, có thể miêu tả được tác phẩm ấy, vì nó thực sự vô hình. Nhưng nhắm mắt lại, thử chìm sâu cho âm thanh mà Huy đã thu thập, hàng trăm những hình ảnh về Hà Nội lại hiện ra, đẹp đẽ và chân thực. Trong cái quá trình mình thu âm thì có những cái thứ âm thanh mà với nhiều người thì nó là tiếng ồn, nhưng mà mình rất thích những cái tiếng ồn đấy, tại vì nếu như bạn lắng nghe, bạn lắng lại để mà nghe thì trong cái tiếng ồn đấy nó lại có những cái câu chuyện, những cái âm thanh độc đáo riêng của từng cá nhân phát ra. Nếu bạn bắt gặp một cậu sinh viên cầm chiếc máy ảnh, chăm chú với tất cả mọi điều, nhưng máy ảnh còn không mở nắp ống kính, đừng vội cười nhạo, có thể đó là Huy. Không đủ tiền để thuê các thiết bị chuyên dụng hay dùng chính chiếc máy ảnh của mình để thu âm. Bởi vậy, hình ảnh mang về đôi khi là đen, đôi khi là quá sáng, nhưng âm thanh lại gợi đủ khung cảnh những hành trình mà cậu đã đi qua, những câu chuyện Huy đã nghe. Và đó cũng là lúc Huy muốn kể lại. Khi mà bắt tay mình làm cái âm thanh này thì mình hoàn toàn bắt đầu bằng con số 0. Mình chưa từng có một khái niệm, chưa từng được học tập tìm hiểu gì về cái cách xử lý âm thanh cũng như là sáng tạo ra một cái thứ âm thanh cả. Bên cạnh cái sự ngu nghê nó cũng là một cái sự khá là chân thành của mình. Tại vì là đối với mình thì những cái thứ âm thanh mà mình đã thu lại được nó là những cái thứ âm thanh mà mình thực sự thấy thú vị. Trong cái quá trình mình làm thì mình cũng rất muốn có thể truyền tải được cái tinh thần của Hà Nội vào âm thanh của mình nhất có thể. Đi từ cái đầu tiên là mình đặt ra câu hỏi là với tôi Hà Nội là cái gì? Và với tôi thì tôi muốn lắng nghe những cái gì từ Hà Nội, và tôi không muốn lắng nghe những cái gì từ Hà Nội. Và mình đi thu lại tất cả những cái thứ mà bày ra đó và mình cố gắng kết hợp nó lại, đưa ra một cái thứ âm thanh hoàn thiện. Có lẽ những ai có tình cảm với Hà Nội sẽ nhận ra Hà Nội trong hành trình âm thanh của Nguyễn Đức Huy, sẽ nhận ra câu chuyện của mình ở đó, dù ở lứa tuổi nào. Những tàu điện cổ điển nó vốn này. Xe chuông, xe đạp, âm thanh đông đúc của sự di chuyển phố xá. Tiếng còi xe, tớ thích cái tiếng đó. Âm thanh của đài phát thanh. Nó là một cái thứ âm thanh rất là trừu tượng, nhưng mà lúc nào cũng ở trong trái tim mình. Mình chưa bao giờ ngồi lại để mà mình nghĩ là mình yêu Hà Nội vì cái gì. Mình chỉ biết là mình yêu nó, mình mặc định, mình chấp nhận nó. Vậy đó, Hà Nội vẫn luôn là Hà Nội, vẫn luôn là cảm hứng sáng tạo của rất nhiều người, và cũng luôn được yêu thương, nhớ nhung với thật nhiều những tình yêu khác nhau, nhưng đều nồng nhiệt của thật nhiều thế hệ. Hà Nội với mình khá đặc biệt, toàn bộ cái ý tưởng và cảm hứng của mình đều đến từ quá trình mình đi lại của Hà Nội. Những thanh âm của Hà Nội qua sáng tạo của Đức Huy như nói với chúng ta, hãy bỏ tay nghe ra và thử lắng nghe bản nhạc chân thật ấy của Hà Nội.